Cảm ơn quý vị đã vẫn kiên nhẫn và chờ chúng tôi ở phần 2 của chương trình. Như tôi lặp lại, nếu một người mà có một cái số hưu bổng lên tới $2.000, cái số tiền đó là quá đẹp rồi. Vì số tiền quá đẹp, do đó vị đó không được hưởng SSI, mà không có SSI thì không có Medicaid, chỉ có được Medicare mà thôi. Và Medicare có những phần chính là phần A, phần B và phần D. Những vị mà có Medicare phần A, phần B và phần D, chúng tôi gọi đó là những vị có Medicare truyền thống. Một khi có Medicare truyền thống thì quý vị sẽ chịu trách nhiệm trả cái bảo phí của Medicare hàng tháng. Số tiền đó trong năm nay là 104 đồng 90 xu. Trong năm 2015, cái số tiền deductible là 147 đồng. Và mỗi khi đi đến văn phòng bác sĩ hay sử dụng những dịch vụ ngoại診thì Medicare trả cho chúng ta 80% y tế phí. Bản thân chúng ta sẽ chịu trách nhiệm trả 20%. Thì trong trường hợp như vậy, có rất nhiều người có Medicare Traditional đã mua thêm một phần nữa gọi là Medicare Supplement. Đó là một cái khế ước riêng biệt mà mình phải trả thêm một cái ngân khoản hàng tháng cho cái bảo phí đó. Và một khi đã có vừa Medicare Traditional cộng với Medicare Supplement thì cái phần 20% mà mình chịu trách nhiệm đó thì Medicare Supplement sẽ giúp cho mình chi trả. Hoặc là quý vị có thể không mua Medicare Supplement mà quý vị có thể tham gia vào cái Medicare Advantage, là ghi danh thêm vào những cái công ty cung cấp dịch vụ y tế mà những cái công ty bảo hiểm y tế này có hợp đồng với chính phủ. Trở lại cái chuyện mà cái người mà có $2.000 không có Medicaid, chỉ có Medicare mà thôi, nay vì lý do sức khỏe cần phải được chăm sóc dài hạn 24/24 tại một cái cơ sở mà có những cái thiết bị hay là có những cái chuyên môn về y tế thì quý vị vẫn có thể xin vào nursing home. $2.000 ít hơn cái số tiền mà hiện nay chương trình Medicaid của nursing home cho phép lợi tức một người được có. Is it $21.99? $21.99 is the income limit for the nursing home care. Yes. Nếu mà quý vị làm dưới mức 2.199 đồng thì quý vị vẫn có thể nạp đơn xin vào nhà an dưỡng. And you said that when they want to apply, do they have to apply with the nursing home or they come to your office to apply? No, they will submit the application to our agency, and that can be faxed. That can online? Yes, it can be done online, or it can be mailed to our processing center. Kính thưa quý vị, tôi có đặt câu hỏi. Thì nếu mà muốn nạp đơn thì mà nạp đơn ở tại nhà an dưỡng hay là nạp đơn tại cơ quan của Bộ Xã hội và Y tế tiểu bang? Thì câu trả lời là đến văn phòng Medicaid để mà nạp đơn xin cái việc này. Quý vị có thể nạp đơn qua mạng trực tuyến, online application. Quý vị có thể làm đơn rồi fax qua cái số fax của cơ quan này, hay là quý vị có thể mail, có thể gửi bằng đường bưu điện. Và như tôi hỏi thì bà Yolanda cho biết là không cần thiết phải có một cái buổi phỏng vấn, mà tất cả những cái tài liệu mà quý vị gửi đến, nếu mà chúng ta gửi càng đủ thì dễ cho họ cứu xét cái hồ sơ của mình hơn. We talk about the income limit. I'm pretty happy about that because a lot of cases with $2,000, if they cannot get to the nursing home, they have to pay privately. And the average pay for a nursing home right now is about $5,000 and up. That's correct. The average cost would be about $4,000 a month. And that's why the state will supplement the coverage on that when you get approved for Medicaid. Kính thưa quý vị, thì tôi nói là tôi cũng rất là vui được biết rằng cái số tiền, cái mức về lợi tức của một người muốn xin vào nhà an dưỡng tương đối rộng rãi hơn. Chứ nếu mà có 2.000 mà người ta cứ chiếu theo cái luật của SSI 733 đồng thì vô phương.
mình được vào nhà an dưỡng, mà nếu mà chúng ta phải trả bằng tiền túi đó, thì cái mức bình quân để mà được nhận vào nhà an dưỡng, cái mức trả tối thiểu cũng phải là 4.000 đồng. Now, you have two guidelines, correct? You have the income and you have the asset limit. That's correct. Now, the resource limit for an individual is $2,000 a month, per month. That means that we look at your assets, and your assets can include your bank accounts, your savings account, any IRAs you might have, and we also look at anything else that may have some cash value. For example, your life insurance policies, your burial arrangement contracts. And there are some things that are excluded. For example, your homestead, your vehicles, part of your pre-need for your burial arrangement. Some of those items can be excluded, but the resource limit is $2,000. Kính thưa quý vị, chúng tôi có đặt vấn đề là muốn được vào nhà an dưỡng, ngoại trừ những vị đang lãnh SSI thì được coi là những vị có lợi tức thấp và tài sản hạn chế rồi. Thì như vậy trong trường hợp cái người $2.000 này, về mặt lợi tức thì ok rồi đó, nhưng mà về mặt tài sản thì vẫn bị ràng buộc giống như cái mức quy định về tài sản của chương trình SSI, có nghĩa là một người không có quá $2.000 và một đôi vợ chồng không có quá $3.000. Thì những cái gì gọi là tài sản thì những cái liệt kê đó cũng giống như những cái đòi hỏi bên chương trình SSI, là tất cả những cái tiền bạc mình để trong nhà băng, là saving account, checking account. Do you count IRA? Yes, we do count the IRAs as well. 401k? 401ks as well. Rồi, và life insurance, the cash surrender value. We look at the cash surrender value at your life insurance policies, but we do allow $1,500 off of that. And excluded. Excluded. That's Okay. correct. And the burial? The burial contracts, we do look at the value of that. Again, the cash value. We don't consider the burial space items. The burial space items can be the casket, the opening and closing, the markers, the burial space itself. We don't count those as well. Oh, say it again. This is interesting. Kính thưa quý vị, let me cover the first part of the exclusion. Okay. Là chúng tôi nói là cái căn nhà homestead là không tính, thì một cái phương tiện di chuyển đầu tiên sẽ được miễn trừ. Nếu mà quý vị có life insurance policy là bảo hiểm nhân thọ, thì cái cash surrender value là sẽ tính, nhưng mà người ta trừ trong, ví dụ như là quý vị có 1.500 là cái cash surrender value, người ta trừ cái 1.500 đó ra. Nếu là 2.000 thì người ta chỉ tính cái tài sản trên cái bảo hiểm nhân thọ là $500 mà thôi. Now repeat slowly for me about the burial, the cemetery lot. What do you count and what you don't? On the burial space items, of course, the cemetery lot, as you call it, the burial space, is actually not, it's excluded as long as it's designated for our client or for any of their immediate family members, which can include let the me spouse. stop you right here. For example, I bought a slot. It's under my name, but I plan to use that for my mother. So it's not count, because even though it's under my name, but I plan to use for her, it does not count against her, does it? Well, if you're the client, then that would be a little different. We do have a certain order of the family members that can be designated for the burial spaces that you own. That would be your spouse, that would be your siblings. Parents. I believe parents are not included. I'm not sure. But let's say if in this situation my mother is the recipient. So if I own the burial space, it won't affect her. It won't affect her in this case if she's the recipient. It will not affect her. Okay. In other words, you said that if, let's say if she's the owner of that cemetery lot, it's just for herself, the burial space is excluded. Yes, it would be excluded. Okay, what else is excluded? The casket,
Okay, the casket. Any It doesn't matter. It's a box, a fancy casket. No, the casket or the urn Okay. can be excluded. The opening and closing, if you can get that Spell out, fee. itemize on the burial contract. Okay. Yes. So all of that are excluded. So what do you count? You count all the service? The services are Visitation, things like That's that? correct. That's the value that we look at, and that's what we count as far as a value, and that can be excluded as well. You know, we do allow the $1,500 total per recipient. Okay, that make it more generous, correct? Yes. Because what I'm understanding right now is the minimum for burial space, casket, open, closing. Do you count embalmment as service? Yes, that's the service. That's a service. But the basic thing Merchandise. is good. Okay. Merchandise. The merchandise, Yes. but embalmment is counted as service. I believe an embalmment is a necessary service, and I believe that is one that we could exclude. Ok. Kính thưa quý vị, nếu mà nói tới cái chuyện mai táng thì cũng có nhiều điều thú vị để mà chúng ta tìm hiểu. Tôi biết rằng tôi vẫn còn muốn đào sâu thêm nữa để chúng ta cùng hiểu thêm những cái tin tức, những cái thông tin, những cái luật lệ của những cái chương trình mà có thể chúng ta sẽ cần phải sử dụng đến. Tuy nhiên, thời lượng đã hết. Chúng tôi xin hẹn quý vị vào lần phát hình kỳ tới. Tôi xin thưa với quý vị, tôi sẽ mời bà Yolanda trở lại trong tuần sau để tiếp tục những cái câu hỏi mà tôi vẫn còn ấm ức trong lòng. Okay, I'd be happy to come back for a visit. Ok, cảm ơn quý vị và chúng tôi xin hẹn quý vị trong lần phát hình kỳ tới.